Xin chào các bạn đã đến với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách mình làm xôi gấc sao cho xôi lên màu đỏ đẹp, dẻo, thơm, không bị nhão mà để qua ngày xôi vẫn mềm, không bị cứng nha. Đĩa xôi gấc đỏ ao thơm phức, mềm dẻo không chỉ là món ngon mà còn là lời chúc sức khỏe thiết thực nhất dành tặng những người thân yêu trong dịp Tết này. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Nào, mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình món xôi gấc này nhé. Để làm món xôi gấc hôm nay, mình chuẩn bị những nguyên liệu sau. Mình có 1 kg gạo nếp và 1 quả gấc. Gạo nếp các bạn có thể dùng nếp cái hoa vàng hoặc là nếp ngỗng. Ở đây mình có nếp ngỗng nên mình sử dụng 1 kg nếp ngỗng ha. Thông thường tỷ lệ giữa gạo nếp và thịt gấc mình dùng là 1 kg gạo nếp đi kèm với 200 đến 250 thịt gấc đã tách hạt. Để có nồi xôi gấc đỏ rực rỡ và béo ngậy thì khâu chọn gấc rất là quan trọng đó các bạn. Mình đừng chỉ nhìn vào kích thước mà hãy nhìn vào hình dáng bên ngoài ha. Những quả có hình tròn đều, không bị méo mó, thường có hạt đều và nhiều thịt hơn. Các bạn để ý thêm phần vỏ gai bên ngoài. Vỏ có màu đỏ cam tươi, gai mọc đều, khoảng cách giữa các gai rộng. Những quả gai thưa mà to thường là gấc già, thịt sẽ đặc và đỏ hơn. Khi cầm quả gấc lên, thấy nặng tay, ấn nhẹ vào vỏ thấy cứng cáp là gấc ngon nha. Tránh những quả mềm hoặc bị dập, gấc sẽ rất bị nhanh chua và lên men, dễ hỏng. Không nên mua gấc non, vỏ xanh hoặc là vàng nhạt vì loại này nấu lên không ra màu đỏ, chỉ ra màu vàng nhạt và hơi đắng đó. Trước tiên mình sẽ đi ngâm gạo nếp nè. Gạo nếp vo sạch, sau đó ngâm qua đêm từ 6 đến 8 tiếng để cho hạt nếp ngậm no nước. Khi ngâm qua đêm, các bạn nhớ là trộn thêm với một ít muối để gạo nếp không bị chua nha. Đây là phần nếp mình đã ngâm được 8 tiếng. Vo lại nhẹ một lần nữa, rửa sạch rồi các bạn để ráo nước ha. Trộn thêm 1 muỗng cà phê muối nữa. Đừng quên bước này nha. Bây giờ mình bổ đôi trái gấc ra nha. Wow! Nhìn những hạt gấc đỏ ao, xếp lớp bóng mẩy màu đỏ tươi rực rỡ, nhìn thôi là đã thấy may mắn rồi. Phải công nhận là chọn được một quả gấc ruột đỏ đậm, thịt dày thì mẻ xôi hôm nay coi như là 10 điểm rồi đó các bạn. Bây giờ mình dùng muỗng lấy phần thịt gấc cho vào tô. Đặc biệt nấu xôi gấc thì không thể bỏ qua bước này nha. Mình trộn vào thịt gấc 2 muỗng canh rượu trắng nè. Dùng tay xoa bóp nhẹ nhàng cho thịt gấc tan ra để dễ trộn vào nếp hơn. Rượu trắng giúp cố định sắc tố của gấc, giữ cho xôi lên màu đỏ ao, trong, không bị sạm hay ngả nâu, đồng thời còn làm dậy mùi gấc nữa đó các bạn. Nếu tính theo quả thì 1 kg gạo nếp thường dùng với nửa quả gấc lớn, khoảng 1 kg đến 1,5 kg, hoặc là 1 quả gấc nhỏ. Đừng cho gấc quá ít vì xôi sẽ nhạt màu và cũng đừng cho quá nhiều vì gấc dư, mùi gấc sẽ quá nồng, mất đi mùi thơm của nếp đó các bạn. Khi thịt gấc đã tan tương đối rồi thì mình cho toàn bộ phần gấc này vào trong nếp nè. Dùng tay trộn nhẹ nhàng cho gấc bám đều vào từng hạt nếp. Nhớ là trộn nhẹ để tránh làm gãy hạt nếp nha các bạn. Mình thích trộn luôn cả hạt gấc vào nếp và hấp chung luôn. Phần màng đỏ bao quanh hạt gấc này rất là tốt, giúp chống lão hóa nè, tốt cho tim mạch, mắt và da nữa đó các bạn. Sau khi chuẩn bị xong phần nếp và gấc, mình đi chuẩn bị xửng hấp. Cho nước vào xửng vừa đủ, nấu cho nước sôi lên, rồi mình cho nếp vào hấp nè. Để tránh xôi bị trũng nước ở đáy xửng á, lý tưởng nhất là mình lót xửng bằng khăn vải mùng. Nhưng hôm nay khăn của mình bị rách mất rồi các bạn, chưa kịp mua cái mới, nên mình hấp trực tiếp luôn. Đổ hết nếp vào xửng nè, dàn đều ra, rồi chọc những lỗ nhỏ để hơi nước bốc đều lên, giúp xôi chín đều hơn đó các bạn. Mình hấp trong 20 phút cho xôi chín khoảng 90% ha. Trong lúc hấp xôi thì mình đi nấu đậu xanh. Hôm nay mình làm thêm phần đậu xanh để trang trí và ăn kèm cũng rất là ngon nè. Chuẩn bị 200 g đậu xanh. Ở đây mình dùng đậu xanh còn vỏ. Nếu các bạn dùng đậu xanh đã tách vỏ thì sẽ tiện hơn ha. Với 200 g đậu xanh, mình cũng ngâm nước lạnh trong 4 tiếng cho đậu nở, mềm. Đậu xanh sau khi ngâm, các bạn đãi vỏ sạch và cho vào nồi.
đổ nước xăm xắp mặt đậu. Thêm vào nửa muỗng cà phê muối nữa nha. Bật lửa trung bình lớn cho sôi, sau đó hạ lửa nhỏ, nấu riu riu cho đến khi bóp hạt đậu nhuyễn ra là được ha. Sau khoảng 30 phút đậu xanh đã chín mềm rồi, mình tắt bếp và trộn vào 100 g đường cho vị ngọt thanh ha. Khi đậu còn nóng cho vào máy xay thật mịn ha. Trong lúc chờ sôi thì mình pha nước đường để rưới vào sôi. Với 1 kg nếp thì mình dùng 100 đến 150 g đường, tùy theo khẩu vị. Mình pha lượng đường này với nửa chén nước nha, khuấy đều cho tan. Sau 20 phút, mình mở sửng ra, thấy sôi đã chín mềm. Nhưng nếu để vậy qua ngày thì sôi sẽ bị khô nha các bạn. Mình lấy sửng xuống nè, rưới từ từ nước đường vào sôi. Trộn đều khi sôi còn nóng để từng hạt nếp thấm đều đường. Các bạn có thể thay nước lọc bằng nước cốt dừa nếu thích ăn xôi béo theo kiểu miền Nam ha. Sau khi trộn xong thì mình cho sôi trở lại sửng hấp thêm khoảng 10 phút nữa nha. Có thể trộn thêm 2 muỗng canh dầu ăn hoặc là dầu dừa. Đây là bí quyết giúp hạt xôi bóng bẩy và mềm lâu. Xôi còn ấm là mình ép khuôn liền nha các bạn. Tết đến mình hay ép xôi để chưng lên mâm cỗ cho đẹp. Hôm nay mình dùng khuôn mút tròn 10 cm, ép xôi cho phẳng rồi cho ra đĩa. Phần đậu xanh xay nhuyễn cho vào túi bắt kem nè, bắt thành hoa trang trí. Mình còn pha thêm màu lá dứa để làm lá xanh cho đẹp mắt nè. Trang trí xung quanh đĩa cho thêm xinh là xong rồi đó. Vậy là mình đã hoàn thành xong đĩa xôi gấc đỏ ao. Hạt nào hạt nấy mềm dẻo, ráo hạt. Màu đỏ tự nhiên từ gấc rất là đẹp. Mùi gấc chín béo quyện với mùi của nếp thơm lừng khắp gian bếp mình luôn. Xôi xới lên không bị dính tay nè, để nguội vẫn mềm, không bị cứng mặt. Xôi này ăn không cũng ngon, hoặc ăn kèm với dừa nạo, muối mè đều rất hợp. Một đĩa xôi gấc tròn vị, đẹp màu, đầy ý nghĩa, rất hợp cho mâm cỗ ngày Tết hay những dịp đặc biệt. Xôi gấc cũng rất tốt cho sức khỏe, nhưng mình cũng không nên ăn quá nhiều nha các bạn. Một đĩa xôi gấc không chỉ ngon miệng mà còn mang ý nghĩa may mắn, hạnh phúc cho cả gia đình trong dịp Tết đến xuân về này. Các bạn hãy làm thử ngay cho những người thân yêu của mình nha. Chúc các bạn thành công và có cái Tết thật vui và thật ấm áp bên gia đình của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.